Chào mừng mọi người đến với Have a Sip uống gì không. Đây là podcast rất là đặc biệt bởi vì là chúng tôi đang được ngồi trong một căn phòng màu xanh tại Hà Nội. Đây là Ơ Kìa Hà Nội mới đổi chỗ, phải đi khá xa. Xung quanh sẽ có tiếng sửa nhà này, thỉnh thoảng sẽ có tiếng dao này, có tiếng xe máy này, có thêm tiếng của 3 con mèo nữa. Nhưng mà chính vì thế mới gọi là Hà Nội. Và hôm nay thì mình có thêm một bạn Thư đang làm kệ sách này, rồi đang làm rất là nhiều các cái chuyên mục về sách ở trên Vietcetera nữa, làm cả tài chính cá nhân, nhưng mà thôi, cái đấy là một câu chuyện khác. Chào Thư, và hôm nay Thư với Thùy Minh sẽ cùng đồng hành bởi vì là cần song kiếm hợp bích, để cho Thư giới thiệu khách mời của Have a Sip rất là đặc biệt ngày hôm nay. Xin chào mọi người. Khách mời của Have a Sip hôm nay là bác dịch giả Trịnh Lữ. Bác đồng thời cũng là họa sĩ, nhà văn và nhà thơ. Và bác đã có một vài cuốn sách đã được xuất bản. Xin chào bác ạ. Cháu thấy đến chữ nhà thơ là bác hơi bật ra sau là cháu cũng đọc thơ của bác, một vài bài của bác rồi. Dạ. Cũng được gọi là thơ. Dạ. Cảm ơn nhãn hàng The Glenlivet đã đồng hành cùng Have a Sip. Đừng để những định kiến hay chuẩn mực xã hội làm ta quên đi chính mình là phiên bản độc nhất. Cũng như The Glenlivet, dám phá vỡ cách thưởng thức whisky truyền thống để dám riêng bản Mix and Match Highball cocktail đầy sáng tạo, độc đáo. Nhưng là bác định giấu việc là có viết thơ à? Không, bác chả giấu cái gì, nhưng mà bác cũng cứ thấy buồn cười, mình cứ viết tí thế thôi, làm sao mà gọi là nhà này nhà kia. Hôm nay cháu sẽ hỏi một cái câu nó đơn giản thôi. Ngoài nước lọc và nước suối ra thì cái đồ uống đầu tiên trong ngày của bác là gì ạ? Uống đầu tiên trong ngày của bác là một ấm trà. Và hôm nay cũng là một ấm trà. Đầu tiên. Nhưng mà cái thói quen này lâu chưa ạ? Và nó đến từ đâu ạ? Thói quen này nó cũng được độ hàng 10 năm nay rồi. 10 năm nay. Thế còn trước đấy thì vẫn còn nhiều thứ việc linh tinh. Dạo 10 năm nay nó lười dần đi và nó cũng già dần đi. Thế đâm ra lại có ấm trà. Nhưng cháu tò mò là khi mà bác sống ở nước ngoài ấy, thì có cái ấm trà này không, hay là nó là một cái việc rất là ở Hà Nội ạ? Không, nước ngoài cũng có chứ. Nước ngoài cũng có ấm trà chứ. Đi đâu nên có trà. Và đố Thư biết cái câu tiếp theo là gì? Nếu được lạc trên hoang đảo à? Chưa, từ từ. Câu đấy từ từ. Đồ uống cuối ngày, đồ uống cuối cùng trong ngày thì sẽ là gì ạ? Đồ uống cuối cùng trong ngày thì lý tưởng nhất là một cái gì đấy nó có tí men. Nhưng mà cuối cùng nó lại có một cái cốc trà nóng để mà đi vào giường. Thế thôi. Wow. Và cái nhịp đấy là nó có được lặp lại đều đặn không ạ? Bây giờ thì nó cũng không được đều lắm đâu, bởi vì là nó cũng tùy cái công việc hàng ngày mà. Có những cái ngày mải cái này mải cái kia, nhiều khi nó cũng quên cả ăn cả uống ấy thì lại không kể. Thế còn cũng chưa đến nỗi là chấm phẩy hàng ngày bằng những cái món ăn món uống ấy đâu. Về bác, đầu tiên là thực ra mọi người mà xem Have a Sip thì sẽ thấy là khách mời là những người cháu hay nói trêu là nhiều chữ. Cái chữ này thì nó là vừa nghĩa đen vừa nghĩa bóng, nhưng bác là đầu tiên là nghĩa đen là đúng đã này. Nghề mà cháu quan tâm và biết đến bác là nghề làm dịch giả. Có một cái phẩm chất gì quan trọng nhất trong việc dịch sách hay không ạ? Phẩm chất thì cũng có nhiều loại phẩm chất, đúng không? Nhưng mình nghĩ rằng cái phẩm chất của người dịch, mình chỉ dám nói cho mình thôi nhé. Dạ. Là tại sao mình thích dịch ấy thì cũng không hiểu tại sao đâu. Nhưng mà từ bé khi mà mình đọc tiếng Anh hay tiếng Pháp hay linh tinh gì đấy, mà mình cứ thấy một cái gì đấy nó hay ấy, thì tự nhiên là trong đầu mình nó phải hiện ra là nó sẽ nói tiếng Việt như thế này. Thế còn cái lúc ấy hoàn toàn mình không nghĩ rằng mình sẽ làm cái việc dịch sách hay gì cả. Thành ra là mình thấy rằng không hiểu làm sao cái tiếng mẹ đẻ của mình nó vẫn cứ là cuối cùng là mình muốn nghĩ bằng nó và muốn diễn đàn bằng nó. Thì tôi nghĩ rằng đấy, nếu mà có cái phẩm chất là nó rất là thân thiết với cái tiếng mẹ đẻ thì làm dịch nó thích. Chứ còn nếu mà chỉ thích tiếng Tây, tiếng bên ngoài, mà thích
rồi làm sao mà mình nghĩ bây giờ mình nằm mơ bằng tiếng Tây ấy thì tôi nghĩ chắc cũng khó dịch lắm. Nằm mơ bằng tiếng Việt, đúng không? Và thấy cái gì hay là muốn nói lại bằng tiếng Việt. Thì tôi nghĩ rằng cái tiếng mẹ đẻ là cái quan trọng của người dịch. Thư đọc nhiều sách, nếu mà Thư có thể nhận xét về cách dịch của bác Trịnh Lữ thì Thư sẽ thấy gì? Cái cuốn đầu tiên của cháu mà cháu đọc của bác ấy là Rừng Na Uy. Thì hồi mà thi cấp 3 xong cháu có trích một đoạn trong Rừng Na Uy vào bài thi đại học. Cháu thì cháu không, đến bây giờ cháu không nhớ những cái nhân vật như kiểu Midori hay là Natsumi các thứ sống cuộc đời như thế nào nữa, mà cháu nhớ nhất là cái đoạn đề từ của bác. Đoạn đề từ của bác ở đầu sách. Lúc ấy cháu nghĩ là một dịch giả, trước khi là một dịch giả thì họ nên là một nhà văn trước. Bởi vì cái khả năng mà thẩm thấu ngôn từ, khả năng diễn đạt, khả năng chuyển đổi, rồi là khả năng hiểu bối cảnh của tác giả. Bởi vì mà Italo Calvino mới có từng nói là khi mà một tác phẩm mà bước ra khỏi cái đời sống của tác giả rồi thì nó nên được sống đời sống của riêng nó. Thì cháu nghĩ là cái dịch giả sẽ là người mà làm cho cái tác phẩm đấy sống một đời sống thứ hai của nó. Thì bác nghĩ thế nào về quan điểm này? Cháu nói thế là rất đúng đấy, mà không phải là cháu nói đâu, mà những cái người nhiều chữ mà người ta nghiên cứu về việc dịch, người ta cũng nói thế là nhiều rồi đấy. Cho nên cái chuyện này là chuyện mình nghĩ nó rất tự nhiên và nó phải như thế, đúng không? Thì mới có cái khả năng để mà dùng cái tiếng của mình diễn đạt lại những cái tiếng của người khác. Thì bác nghĩ rằng nó đầu tiên nó phải là tiếng của mình đã. Thế khi mà cái tác phẩm nó sống cái đời sống của mà bác dịch nó xong ấy, thì bác nghĩ là độc giả, ví dụ như có một cái ý kiến trái chiều gì đấy của độc giả về tác phẩm bác dịch chẳng hạn, thì bác sẽ đón nhận nó như thế nào? Trái chiều là nghĩa thế nào? Ví dụ như là cái cuốn Đại gia Gatsby chẳng hạn, cái đoạn đầu chẳng hạn là cháu nhớ là từng có một cái cuộc tranh cãi ở trên cái group về việc dịch. Đấy là cái đoạn mà giới thiệu đầu là khi mà người bố nói với con là trước khi con đánh giá một người ấy, thì con phải xem cái điều kiện của anh ta có bằng của con không. Vậy thì có một cái đoạn người ta nói rằng là cái đoạn dịch của bác nó không thoát ý, và cái have advantage đấy nó dịch ra nó không đúng nhiều như thế. Và người ta nói là cái việc mà dịch nó thật sự là rất khó. Thì bác có bao giờ để ý đến cái việc mà độc giả đánh giá như thế nào về việc mình dịch không ạ? Có ấy, bởi vì những cái phản hồi là rất quan trọng ấy. Nhưng mà bác nghĩ rằng đối với cái quyển Gatsby ấy, thì cái chuyện tranh cãi phần lớn là về cái tên sách. Cái tên sách mình không dùng cái chữ vĩ đại để anh mô tả cái con người đấy, mà bác lục lại thì bác thấy rằng những cái bản đầu tiên ấy, thì ông tác giả, ông Fitzgerald, ông cũng dùng cái chữ khác. Ông ấy dùng một cái chữ trong một nhân vật từ cái thời Latin, từ cái thời La Mã, chỉ một cái anh mới giàu mà rất là tự hào về cái tiền cái của mình, tức là đại khái là đúng như một cái gọi là đại gia đấy, đại gia mà ít chữ ấy, chứ không phải là đại gia nhiều chữ. Thế cho nên là tất cả những cái đấy nó làm cho mình, mà mình đọc thì mình thấy là rõ ràng là cái cuốn đấy nó không nói về cái anh đấy, nhưng mà thực ra nó nói rất nhiều những cái chuyện khác, chứ nó không phải là ca ngợi một cái con người mà có thể gọi là một cái nhân vật vĩ đại, một cái nhân vật nó cho nên là mình muốn giữ cái ý mà mình lĩnh hội được ở cái cuốn đấy, thì mình muốn truyền đạt cái ý đấy, chứ mình không muốn theo cái chữ, với cái chữ, cái vỏ chữ nó không quan trọng. Thấy khó nhất, tại vì lúc mà mọi người thì thấy là thực ra trong những cái cuốn sách thì hầu hết bác dịch cũng là những cuốn rất nổi tiếng, nhưng mà chắc là cái cuốn mà bán chạy nhất thì là cuốn, có phải cuốn Rừng Na Uy không ạ? Bác nghĩ thế. Không biết nó bao nhiêu lần rồi. Nhưng bác cũng chia sẻ trước khi mà chúng tôi ngồi vào cái bàn này thì có ngồi uống trà ở ngoài kia, thì bác có nói là cái cuốn đấy thực ra là dễ dịch. Làm thế nào mình biết là cuốn nào dễ dịch và khó dịch cả? Dễ dịch là mình đọc nó cứ ra tiếng Việt luôn đấy. Tức là mình cầm sách mình đọc thế này, mình nghe ngay ra cái giọng của cái người kể chuyện. Chứ còn nếu mà chưa nghe ra cái giọng đấy thì tất cả anh ta nói gì là cũng có phải nghĩ ra không biết nó nói cái gì, nhưng mà đã nhận ra cái giọng điệu của người ta thì cái thái độ và cái nhiều khi là nghĩ ngay rằng, biết ngay rằng cái chỗ này nó viết như thế này nhưng trong bụng nó nghĩ khác, nó viết câu này nó đang cười tủm tỉm ở trong bụng đây. Thế thì tự nhiên là cái chữ mà mình diễn đạt ra tiếng Việt thì nó khác hẳn.
Chứ nếu mà mình không nghe ra cái giọng đấy mà mình vẫn phải nghĩ rằng lại phải tra từ điển xem nó nói cái gì thì rất khó, thì sẽ không thể nào mà dịch một cách dễ dàng được. Thế nhưng mà những cái chuyện câu chuyện rừng Na Uy đấy thì quả nhiên là cái anh Murakami này nó vừa viết nó vừa tủm tỉm rất nhiều chỗ, và nghĩa là nó cái anh chàng này nó tính nết nó thì mình cũng có thể cảm nhận được qua những cái cuộc đời, câu chuyện về cuộc đời của nó đấy. Thế rồi thì là những cái chuyện mà nó sửa đổi lại nguyên cả cái bản tiếng Nhật để mà cho cái bản dịch tiếng Anh ấy nó thích hợp với Tây phương hơn. Tất cả những cái chi tiết đấy thì mình đều biết, cho nên đến khi mình đọc cái cuốn đấy thì mình thấy nó dễ dàng lắm, dễ dàng mà hầu như không phải lao tâm khổ tứ để tìm chữ tìm nghĩa đâu, vì chữ nghĩa nó quá đơn giản, chỉ có khó nhất là cái cách xưng hô ấy. Thì cái quyển đấy thì đúng là cho đến cuối thì mình mới quay lại mình sửa hết cái cách xưng hô, chứ lúc đầu thì hãng cứ mặc kệ nó đấy đã. Thế thì đấy, khi mặc kệ là như nào, tức là thì cứ để cô hay là cô ta hay là thế này thế kia. Về sau quay trở lại thì mình chỗ này là cậu mới tớ, chỗ kia là thế này thế nọ đấy các thứ, những cái đại từ nhân xưng ấy. Thế nhưng mà chỉ cần một đoạn thôi, qua được một cái chương đầu thôi thì những cái chương sau nó cứ thế nó chạy. Thế cho nên là nó đối với tiểu thuyết thì mình nghĩ là những cái tiểu thuyết, cái lối kể chuyện và những cái tâm sự kiểu đấy là nó tương đối nó rất dễ, nó không có những cái suy nghĩ gì nó uyên áo quá, nó không có những cái chuyện nghĩ một đằng nói một nẻo, thành ra thì là muốn nói thế này lại kể chuyện kia, thì nó có nhiều ẩn ý thì nó khó hơn. Những cái này đều là thanh niên mới lớn như thế, mà cái anh chàng này nó cũng tất cả những cái tình cảm nó như nào nó nói đúng ra như thế, cho nên nó dịch nó dễ là ở cái chỗ đấy. Thế khi mà gặp một cái tác phẩm mà nó khó dịch ạ, thì bác sẽ cái cách sẽ là như thế nào? Tất nhiên là mình sẽ đọc cái tác phẩm đấy trước đúng không ạ? Xong rồi bác sẽ làm từng bước như thế nào để mà... Tôi thì lại không làm thế, tôi không bao giờ tôi đọc hết. Thế à? Một lần hay hai lần vì nó mất hết cái hồi hộp của mình. Cái cách của tôi là tôi cứ đọc đến đâu ấy. Ở trước hết là mình browsing một cách rất nhanh, nhưng mà mình cảm thấy là quyển này được thì mình đọc, và mình đọc đến đâu mình dịch đến đấy luôn, thì nó còn có cái hồi hộp của mình. Đấy thì cái cảm xúc của mình nó tươi mới lắm, cái ngôn ngữ của mình nó khác. Chứ còn đọc đi đọc lại rồi nó chán chứ. Biết hết chuyện rồi, anh này lấy được cô kia rồi thôi ông này chết, ông kia chưa chết thế kia. Thì lúc ấy ngồi mà dịch lại chán lắm, nó hết hứng. Cái này là một cái sự bất ngờ với cháu. Không, đấy tôi cách tôi làm là như vậy. Tôi có một cái cách rất nhanh để mà mình cảm thấy được có một cái cảm xúc chung, nhưng mà khi mà đọc vào từng câu là tôi đặt bút tôi dịch luôn. Dịch luôn. Với những cuốn mà bác từng dịch như kiểu bàn về nhiếp ảnh hay là những cuốn nghiên cứu ấy, thì bác có đọc trước không ạ, hay là bác cũng theo cái cũng theo cái cách đấy. Nói chung là cũng theo cái cách đấy, bởi vì sách gì thì sách mình cứ đọc đi đọc lại nó chán. Thật thế mà, chứ không phải đúng rồi, có hay đến mấy mà đọc lại xong bây giờ mình đã nghĩ về nó rồi, trong khi đọc mà mình nghĩ mà mình dịch mình hiểu ngay ấy, thì đến đoạn sau nó lại khác. Mình cứ giải quyết luôn những cái khúc mắc lúc bấy giờ đi, chứ còn nếu lại cứ phải đọc hết xong rồi lại tra cứu nhiều quá các thứ, ngồi dịch lại thì nó thành như văn kiện. Đấy, nếu như anh dịch văn kiện hay anh dịch luật pháp, anh dịch những cái tư liệu các thứ thì anh làm như thế được, nhưng mà dịch văn chương không nên như vậy. Mà cái văn chương không, nếu như là cái quyển của bà Susan Sontag ấy, thì bà viết gần như là viết văn còn gì nữa, đúng không? Tức là cái cách suy nghĩ của một người đàn bà như bà là độc nhất vô nhị, thì nó hấp dẫn ở những cái chỗ tươi mới đối với mình. Thì mình cũng cứ phải nghe thấy cái giọng của bà một tí thì mình viết lại ngay. Còn đừng để đọc đi đọc lại nó chán đi. Đấy. Nó đã vỡ nhẹ hết rồi thì tự nhiên tất cả những cái nó không cuốn hút mình như lúc đầu nữa. Nên cái cách tôi dịch nó cũng hơi khác mọi người ở cái chỗ đấy. Hồi cháu đọc mà cuốn Cuộc đời của Pi ấy, thì cuốn đấy cháu kiểu cảm thấy cháu đọc cuốn đấy còn nhỏ lắm, hồi học cấp 2 thôi mà cháu thấy rất là đồ sộ, bởi vì trong đấy nó có rất nhiều như kiểu tôn giáo, xong rồi là phong văn hóa phương Tây. Thì lúc mà bác dịch cuốn đấy từ trong tiếng Việt ấy, thì bác có phải tra cứu nhiều hay là bác có phải... Không, cuốn đấy đối với tôi cũng rất đơn giản.
Bởi vì thực ra là từ bé thì mình đã đọc rất nhiều về tôn giáo rồi. Thế là mình là cái người từ lúc còn học sinh ấy, thì tôi đã rất thích đọc về tôn giáo, tìm hiểu đủ các thứ tín ngưỡng. Và mình thấy rằng nếu như mình không biết về cái lịch sử tín ngưỡng thì mình cũng không thể nào mình thẩm thấu được những cái văn hóa, nghệ thuật hay là lịch sử của họ. Với cái tín ngưỡng đó là cái thứ nó biến con vật thành con người, mà người ta có cái sức mạnh là ở cái tín ngưỡng. Tín ngưỡng thực ra là toàn là chuyện bịa, đúng không? Nhưng mà con người nó khác, là nó chỉ thích nghe bịa thôi. Và có chuyện bịa đấy thì nó mới hợp tác được với nhau. Nó cùng có một cái thứ tin mà không có thật, nhưng mà phải có cái thứ tin đấy thì người ta mới hợp tác được với nhau về đủ mọi chuyện. Có thể huy động được sức mạnh này, sức mạnh kia, rồi bảo đi chết là đi chết, bảo ở nhà là ở nhà. Tức là có một cái lý tưởng hẳn hoi. Thế thì cái tín ngưỡng nó lạ lắm. Cho nên là những tò mò một tí thì thằng nào cũng tìm vào tín ngưỡng. Chứ còn nếu mình không có tính tò mò ở đời thì cũng chả để ý đâu. Nhưng hễ đã tò mò mà hay nghĩ thì thằng nào cũng phải tìm hiểu tín ngưỡng. Cho nên những cái cuốn như là cái cuốn Cuộc đời của Pi thì thực ra là cái cuốn đầu tiên mà tôi dịch sau khi ở bên kia về đấy. Còn chưa biết làm như nào để kiếm ăn ấy. Thì là có người mang đến bảo ông có dịch quyển này không? Thì đấy tôi cũng browsing qua một đêm thôi thì thấy là quyển này rất hay. Thế mà mình nhận dịch, và mình dịch cũng rất là nhanh, cũng rất là hăng hái, tức là say sưa đấy. Cái cuốn ấy nó rất hay thật. Có cuốn nào mà cháu cảm giác như là mình cũng phải có một cái nền tảng về hiểu biết để mình có thể dịch và tiếp xúc với tác phẩm, thì cháu không biết là có một cái tác phẩm nào mà đã bao giờ bác gặp theo kiểu là bác đọc nó và bác bảo là bác chưa sẵn sàng để dịch không ạ? Cũng có nhiều chứ. Có nhiều cái mình nghĩ là mình không thể dịch được. Ví dụ ạ? Ví dụ như là những cái sách triết học của Căng của Kiếc chẳng hạn. Đó. Thì mình cũng tò mò thật đấy. Và mình cũng đọc đấy. Tuy nhiên mà bảo bây giờ dịch ra tiếng Việt thì mình đầu hàng ngay. Đấy. Hoặc hay là thơ. Đấy. Thơ mà bảo tôi dịch là tôi sợ lắm, ngại lắm. Bởi vì là nó là một cái thế giới khác ấy. Mà nếu như mà mình nó chỉ rất hay, rất đẹp ở cái ngôn ngữ ấy thôi. Nên nó vẫn có những cái thứ mà tôi nghĩ rằng không dịch được. Không dịch được. Mà anh phải tiếp cận nó một cách trực tiếp thôi. Thế, chứ còn anh nếu mà gọi là dịch ấy thì nó lại đi vào cái tình trạng như là kinh kệ chẳng hạn, là các cụ ngày xưa còn không dám dịch, chỉ phiên âm thôi. Bởi vì đấy nó là những lời vàng ngọc, chỉ cần nghe cái âm đấy là người ta đã có thể giác ngộ được rồi. Đấy, bao nhiêu cái thứ quan niệm về ngôn ngữ với lại về truyền đạt giữa con người với nhau, thì mỗi cái quan niệm đấy nó lại làm cho cái việc dịch thuật khác đi, nó trở thành một cái công việc khác hẳn đi. Còn mình thì mình chỉ sống ở trong cái môi trường dịch thuật rất hẹp của mình thôi, chủ yếu là việc dịch văn học và dịch một số những cái nghiên cứu và tìm hiểu hoặc giới thiệu về nghệ thuật, về vẽ, rồi về âm nhạc hay là về nhiếp ảnh. Đấy thì những cái cuốn như là giới thiệu nghệ thuật ấy, thì là nó cũng đòi hỏi là mình phải có một cái tò mò nhất định, và mình cũng phải là cái người đã biết về những cái lĩnh vực ấy một chút rồi, thì lúc ấy mình đọc mình mới hiểu, và mình nghĩ rằng thì là mình có thể diễn đạt lại được bằng tiếng Việt. Chứ còn nếu mà không ấy thì không đủ kiến thức thì cũng không làm được thật, không làm được. Như cái quyển của Susan Sontag mà viết về nhiếp ảnh ấy là rất khó cho những cái người mà không để ý nhiều. Hay là cái cuốn Nghệ thuật và tâm thức sáng tạo của ông Collier cũng vậy. Đấy, những cái đấy nó đòi hỏi là người dịch và người đọc nó phải có được trang bị về tâm lý học, về lịch sử mỹ thuật, rồi là về những cái rất nhiều những cái lý thuyết về nghệ thuật nữa. Đấy, rồi là thì tự nhiên đọc là nó ra, nó có thể dịch lại được một cách thoải mái. Vâng. Trong cái cuốn bàn về nhiếp ảnh của Susan Sontag ấy, bà có nói một ý đấy là như kiểu là cái đẹp thì là cái lừa dối. Cháu nhớ có một câu mà lại là cái đẹp thì người ta dễ bị lẫn lộn, nhưng mà khi cái đẹp nó không truyền tải được hết cái thực, thì lúc mà bác vẽ tranh bác có cảm nhận được rõ cái điều đấy không? Bây giờ tôi nghĩ lại, bây giờ già rồi thì mình thấy là những cái người mà có tiếng một tí mà hay nói linh tinh
Tức là họ dọa nhau mà, nó nói thế để cho nó ra đều thế, chứ còn thực ra là nó linh tinh lắm, từ Picasso, bây giờ cái đồng đi đồng lại thấy nó cứ dọa nhau như là tranh khôn tranh dại ấy. Mà càng lạ càng nước thì càng nổi tiếng. Cái bọn này nó tinh quái lắm, cho nên là trong cái đám nghệ sĩ bao giờ nó cũng tinh quái những cái chuyện đấy lắm. Thì mình đọc thì mình cũng cứ phải lọc nó ra, rồi mình cũng phải nhận ra những cái trò đấy. Chứ bây giờ lại tự nhiên lại bảo là nghệ thuật là phải không có công dụng gì, là phải vô dụng ấy, thì nó mới là nghệ thuật. Tất cả những cái câu vớ vẩn ấy, tôi nghĩ rằng nếu như mà thanh niên mà lớn lên mà đọc xong lại cứ hễ Tây nói, cứ hễ những người nổi tiếng nói là chân lý, là rất mệt, là rất sai lầm. Cho nên nó vẫn cứ phải có một cái, nó phải có một cái là bao giờ cũng phải đặt câu hỏi. Thấy những cái gì linh tinh là phải hỏi, tự mình hỏi, đúng không? Bụng bảo dạ ngay là mẹ sao nó nói linh tinh như này. Đây. Cứ sống một cách tự nhiên, cứ sống một cách giản dị thì tự nhiên thấy tất cả những cái trò tranh khôn tranh dại ấy nó không có nghĩa lý gì cả. Nó chỉ làm cho con đường lớn lên vào cái con nhập vào cuộc, đi vào cuộc đời của thanh niên nó rối rắm, rồi nó đánh lạc hướng, rồi nó làm cứ như là như thế mới ra tiền này. Đấy, như cái chuyện đấy là cho nên là vừa rồi tôi có đặt vấn đề với những cái nhà xuất bản ấy, bảo bây giờ sách dịch là một đằng, nhưng mà sách dịch mà cứ thế cắm đầu cắm kiểu dịch để mà phổ biến ấy mà, thì là nó lại xa một cái chuyện là nhiều khi rác rưởi anh lại lấy về nhà để mà anh phổ biến, đúng không? Cho nên là tốt nhất đấy, nếu mà người nhiều chữ thì đáng nhẽ phải có cái thái độ là chắt lọc và đọc, nhưng mà phân tích tìm hiểu, rồi lọc ra rác rưởi, cái gì là rác rưởi, cái gì là hay. Thế rồi viết những cái sách nhận xét về những cái tác phẩm gọi là từ xưa đến giờ, hay là để mà thấy rằng thì là thực chất ta nên đặt vấn đề như thế nào, ta nên nhìn nghệ thuật bằng con mắt gì, cái gì là của riêng mình, cái gì là tốt, cái gì là hay. Chứ còn bây giờ ở trong một cái môi trường mà hầu như là không có cái gì là hay, cái gì là không hay, đúng không? Người ta không muốn công nhận cái đẹp, cái xấu nữa, cái gì cũng được. Người ta xóa nhà ranh giới dựa cái đúng với cái sai, ngay cả cái đúng cái sai bây giờ cũng không ai dám nói. Nhưng trong một cái môi trường như thế thì làm cái việc dịch sách và phổ biến kiến thức là rất khó. Không ai dám phê bình. Bởi vì động đến thì người ta lại mắng như là mày phân biệt chủng tộc, mày phân biệt nam nữ, phải không? Mày có ý thế này thế kia, mày ra đều là mày elite, chứ chúng tao là một thỉnh bình dân chứ gì. Thế là không ai dám nói gì. Bây giờ các cháu cứ đọc phê bình phải xem, không ai dám nói gì, không ai dám phê bình. Phê bình bây giờ nó gọi là những cái bài nó gọi là phê bình thù tạc thôi. Đấy, mà dùng toàn những cái mỹ từ để mà nói về nhau, chứ đọc nó rất rối rắm như thế. Trong một cái môi trường như thế thì những người nhiều chữ là rất mệt, rất mệt. Khi bác đọc một cái sách dịch ấy, thì bác có nhìn thấy nhiều sạn không ạ? Đấy cho nên là ngại đọc sách dịch là vì thế. Mà ngay cả những cái người dịch là người Việt sống ở nước ngoài rất lâu mà rất giỏi. Ví dụ mình đọc một vài những cái cuốn sách về triết học ấy, triết học cổ đại các thứ, thì khi mà mình đọc thì mình cũng lại cứ bị nhặt ra những cái đấy, cứ bị vấp phải những cái chỗ đấy, rồi mình mới thấy rằng là càng đó nó càng rối rắm, chỉ vì là về cái cách dịch. Cho nên là những cái đấy là rất khó là vì thế, nó rất khó là vì thế. Thời trước đó, khi mà cũng có một cái thời gian các bạn trẻ tôn sùng văn hóa đọc và coi là đọc sách hay là mua sách hay là check in ở hiệu sách là một cái gì đấy khiến cho mình sang chảnh hơn. Nhưng mà cháu sẽ không bàn đến cái đấy, và cháu cũng nghĩ là đây nó chỉ là một cái xu hướng rồi nó sẽ qua, nó sẽ giống hệt như những người cứ ở quanh nhà hát thành phố và chụp ảnh lookbook chẳng hạn đấy. Thì cái thời nào là thời rất là đẹp để dịch sách ạ? Thời nào thì cũng đẹp thôi. Thì không phải bây giờ mình nói ngày xưa nó không đẹp, bây giờ nó không đẹp, nó không phải như thế. Thực ra là bây giờ thì cái nhu cầu sách mà được dịch ra là càng càng cao. Mà tôi thấy đúng là mọi người đọc sách nhiều hơn. Thực ra là những nhà làm sách người ta vẫn kiếm được tiền ghê lắm, vẫn bán được. Nó chỉ có mỗi một cái câu hỏi rất là đơn giản này. Nếu như đọc mà chỉ để đọc ấy, thì không cần thiết, đúng không?
Anh đọc anh có phải có một cái mục đích, anh đọc để làm gì cơ. Chứ còn bảo là chỉ để đọc là tôi không, ta đọc cái đấy rồi, vừa nói là ta đọc rồi. Đọc mà chỉ để đọc là rất mệt. Đọc mà chỉ để đọc thì nó thành ra một cái chuyện là về sau anh sẽ chỉ nghĩ rằng anh đọc nhiều hơn người ta, nhưng mà chẳng biết là những cái điều anh học được nó khiến cho anh trở thành một con người như thế nào, đúng không? Anh có góp gì được với đời, có đóng góp gì bằng những cái kiến thức anh đọc hay không? Bản thân anh có hay hơn, có tốt đẹp hơn nhờ những cái việc đọc ấy hay không, đúng không? Cho nên ông Kipling, ông có cái bài thơ mà ông nhăn đề là if ấy, nếu, thì có một câu là nếu biết đọc nhưng mà không phải chỉ là để đọc. Đấy. Những cái câu như thế tôi nghĩ là rất quan trọng. Anh đọc thì nó phải có cái mục đích, anh đọc để tìm hiểu cái gì, để làm gì. Thì nếu mà đọc có mục đích như thế thì anh sẽ có cái nhận xét của riêng anh. Anh nghĩ rằng nếu mà mình định làm cái đấy mà ở đây nó lại viết như thế này thì lại phải tìm cái sách gì khác xem nó có viết khác hay không. Chứ còn nếu mà đọc thì chỉ nghĩ rằng cuốn sách này nổi tiếng, nó hay lắm, mình phải đọc. Đọc xong mặc dù trong bụng không hiểu gì nhưng mà ít nhất mình cũng đọc được một vài trang. Từ cái thế sau hẵng cứ để đấy, thỉnh thoảng dở ra đọc. Thì những cái việc đọc ấy nó khác hẳn. Còn đọc mà để học ấy, để tự mình muốn tò mò một cách thực sự đúng nghĩa là mình muốn hiểu biết, thì cái việc đọc của mình nó sẽ khác. Đấy. Cho nên tôi nghĩ cái văn hóa đọc nó nó không thể đo được bằng cái số lượng sách anh đọc, mà nó phải có những cái cách nhận định và đo đắn bằng cái thái độ đọc của anh, cũng như là cái cách anh đọc và cái thái độ anh đọc sách nó khác. Cái này không biết là Thư với cháu có giống nhau không, nhưng mà cháu cũng hơi cực đoan, nhưng cháu hơi lười đọc những tác phẩm gần hiện đại. Tức là cháu thấy là văn chương hay là sách thì nó phải có một cái thời gian nó ngâm, tức là nó đã được chứng minh qua thời gian. Cho nên khi cháu nói đến một cái giai đoạn đẹp thì cháu hay nghĩ về văn chương thời trước, hay là văn chương mà chưa bị ảnh hưởng bởi điều gì, chưa bị ảnh hưởng bởi marketing, nó chỉ là thuần là một cái gì tinh khiết được viết ra. Đấy, thì cháu cũng so sánh một chút là ví dụ như bác, là khi bác ngồi đây thì nó không chỉ là việc là một bác Trịnh Lữ ngồi đây, mà cháu nhìn thấy, ví dụ trước đây cháu đọc về gia đình bác, cũng là một người gia đình mà nhiều khi giới trẻ bây giờ các bạn ấy có thể không biết, nhưng mà tất cả những người mà làm văn hóa thì sẽ thấy là những người đặt nền móng đầu tiên cho rất là nhiều thứ quan trọng. Đấy, thì khi mình nói nhắc đến quá khứ như vậy thì cháu không biết là có bao giờ một người đã trải qua nhiều chuyện và nghĩ rằng là quá khứ thì nó có một cái vẻ đẹp, mà vẻ đẹp thật của nó, và rất là khó để mang cái đấy đến thời điểm này. Quá khứ là tất cả gì. Thực ra mình vừa mới nói một câu xong thì nó là thành quá khứ rồi. Đúng? Tất cả những cái gì mình nghĩ đến, mình biết được, nó đều là trong quá khứ hết. Còn ngay bây giờ nó xảy ra như thế này, một cái nano, một cái giây phút nó luôn trôi như vậy, đúng không? Cho nên tôi nghĩ rằng cái không thể xem thường quá khứ được. Mà đúng là nếu mà nghĩ lại bây giờ thì tôi vẫn thấy rằng cái tuổi thơ của tôi là cái thời kỳ đẹp nhất. Cái thời kỳ mà tất cả mọi người đều vẫn viết bằng bút chấm mực hoặc bút chì, đúng không? Và nắn nót cho cái chữ viết của mình. Hay là xem cho ngày xưa mà ở bên Tây mà nó viết chữ, mà mỗi lần viết thư cho nhau, những cái bản thư của nó bây giờ nó đẹp không? Mà nó cả chữ nó cũng đẹp, và những đã viết từng câu ra như thế nó thành ra văn ngay. Cái cách ăn nói của nó cũng thế, bởi vì nó diễn đạt những cái ý nghĩ một cách rất là đẹp, và một cách rất là có nhạc điệu, rồi có hình ảnh, rồi có ví von, chứ nó không phải chỉ là phổ biến văn kiện, đúng không? Nó là diễn đạt cái tâm trạng, cái ý nghĩ và cái tình cảm. Nó khác với lại thông tin. Bây giờ của mình là thời đại thông tin, tất cả mọi thứ nó quá nhanh, và mọi người thì hầu như là sống trong một cái cơn lũ thông tin, nó làm cho mình phải chết ngập lụt ở trong đấy. Cho nên là cái gì nó cũng nhanh, và cái gì nó cũng rất khó mình có để cái lúc mà mình tỉnh táo, mình dừng lại để mình suy nghĩ về những cái thông tin đấy và xử lý nó như thế nào, rồi lọc lựa ra làm sao. Cho nên bây giờ cái thời đại bây giờ là đọc thì rất nhanh, nhưng mà nghĩ thì rất khó đấy, nghĩ rất khó.
rất ngại lắm. Rất nhiều người ngại nghĩ bây giờ là vì thế, vì mọi thứ nó thay đổi quá nhanh. Mình nghĩ xong thì dễ bị thành lạc hậu, đúng không? Dễ thành lạc hậu. Và cái chữ lạc hậu bây giờ chả ai muốn nhận cả, đúng không? Những cái người mà tự nhận là lạc hậu bây giờ là hiếm. Nhưng hồi xưa thực ra là cháu không phải sinh ra trong một gia đình nghệ thuật. Chuyện viết đến với cháu, kể cả khi mà cháu vẽ một bức tranh đầu tiên thì bố mẹ cháu phải mất mấy năm mới treo lên, tại vì tức là xa lạ. Thư thì sao? Thư Em cũng thế, em cũng không sinh ra trong một gia đình nghệ thuật. Và cháu lại cảm giác là khi mà các bạn trẻ được sinh ra gia đình nghệ thuật bây giờ thì các bạn lại hơi có một chút là phản kháng lại. Tức là tôi sẽ tìm một con đường riêng, một lối đi riêng. Nên cháu tò mò là hồi bác còn nhỏ ấy, sinh ra trong một gia đình nghệ thuật như vậy, cái việc theo nghệ thuật hay là tiếp xúc với văn chương chắc là nó đến rất là tự nhiên, đúng không? Hay là nó như thế nào ạ cháu? Tại vì xung quanh mình nó đều là những cái bộ encyclopedia to, rồi sách báo đầy đủ hết các nước. Tranh thì bố mẹ mình đều là họa sĩ cả. Rồi nhà thì lại là có một giai đoạn làm trường dạy vẽ. Thì trẻ con thì đứa nào lớn lên thì cũng nhà thì có những 2-3 cái piano để có đủ đàn cho con học. Thế thì tự nhiên những cái việc này nó như là cái việc sinh hoạt hàng ngày đó, chứ nó chả có một cái vênh vác gì về nghệ thuật hay là cái gì đâu. Với bảo là tiếng bé thì phải học đàn. Thế mà khi mà mình còn chưa biết chữ mà mình mở những cái quyển sách rất là đẹp ấy ra ấy, thì thậm chí là ví dụ như mình cứ nhìn mãi những cái chữ ở trong những cái quyển từ điển này, rồi mình biết rằng cái này nó đang nói về cái ảnh này, về những cái hình ảnh như thế, và đây nó đang nói nhưng mà chả biết chữ là gì. Thì trong bụng mình nghĩ này cứ nhìn mãi những cái chữ đấy rồi nào mình hiểu, thằng nào hiểu, cứ phải nhìn mãi cơ rồi nó sẽ hiểu. Ấy thế mà về sau lúc mà học chữ, học ngoại ngữ tự nhiên nó dễ hơn à. Tự nhiên từ mình có một cái liên lạc với nó bằng một cách gì đấy mình không biết, nhưng mà tại vì mình thích quá, mình muốn biết quá, mà khi mà đã muốn cái gì, muốn thật thì tôi nghĩ rằng ai cũng có cái cách để làm được, chỉ có sợ là mình không muốn thôi. Thế cho nên là cái tôi lớn lên ở trong những cái kinh nghiệm như thế trong quá khứ ấy. Tự nhiên là bây giờ mình không hiểu là trẻ con bây giờ nó như thế nào, rồi đến nhà trường nó học ra sao. Nhưng mà nhà trường ngày xưa mình đi học thì vẫn rất là giản dị, cô giáo với lại học sinh vẫn còn gọi nhau là cô xưng cháu, rồi thì vẫn cứ đổ mực tím hàng ngày buổi sáng vào những cái lọ mực ở trước mặt này, rồi chấm mực rồi viết là nắn nót từng chữ một. Những cái việc ấy nó khác bây giờ quá, mình không hiểu nào. Thế như là cái môi trường nó lớn lên nó rất khác. Mà vẫn biết rõ ràng là thế này mới là ngoan này, thế kia thì là không ngoan, thế này là đúng này, thế kia là sai. Đấy. Nhưng cái thời đấy thì cái khái niệm về thành công nó như thế nào? Ví dụ bọn cháu bây giờ sẽ đo bằng tiền lương, vị trí title trong công ty, rồi cái công nhận, cái công nhận cũng là một cái mênh mông. Thì cháu không biết là ví dụ như bác một người dịch và coi như là có công chúng viết một cái, cháu cảm giác như kể cả làm họa sĩ cho đến sau này in ra thì cái công chúng nó nhân lên, nhưng mà trước đó thì nó vẫn là một cái sự thưởng ngoạn, người ta phải đến một cái không gian người ta xem. Thì cháu không biết là cái khái niệm về thành công nó có thay đổi với bác hay là với gia đình bác lúc đấy không? Từ bé thì tôi vẫn cứ hay, bố mẹ thì chỉ có dặn các con là cứ làm thế nào mà học được một cái nghề sao nó sạch sẽ, để sống được bằng cái nghề đấy. Và luôn luôn nhắc là con cứ khi nào con học được có một cái nghề mà con ra đi làm cái đồng lương đầu tiên là con nghĩ là con sẽ nhớ đến ai. Đấy, những cái người nào đã đưa con vào đời. Thì những cái việc ấy nó quá đơn giản, nó chỉ là một cái chuyện anh đã lớn lên, anh đã sinh ra là người thì anh phải tự nuôi sống được mình. Anh phải có một cái đời sống mà anh không phụ thuộc vào ai, mà bằng cách tốt nhất là có một cái nghề nghiệp cụ thể. Thì ngày xưa chúng tôi học vẽ là không bao giờ có một cái khái niệm để mình thành nghệ sĩ nổi tiếng, mà vẽ nó là một cái nghề làm đẹp.
anh đã học vẽ thì anh phải có khả năng anh vẽ được một cái kiểu, người ta muốn anh làm một cái gì đấy là anh có thể thiết kế được rất là đàng hoàng. Anh xây được một cái nhà, anh vẽ được một cái, anh trang trí được một cái phòng ở, anh làm được một bộ bàn ghế, anh làm được tất cả. Và anh vẽ tranh thì anh vẽ cái gì, đúng không? Anh vẽ người ra làm sao, anh vẽ vật thế nào, anh vẽ phong cảnh thế nào, để làm cái gì, để mà tất cả những cái vẻ đẹp ở thiên nhiên đấy nó ở lại và nó mãi mãi còn lại ở trong cái bức tranh anh vẽ, và nó sẽ có mặt ở trong cái cuộc sống của cái người mà người ta được treo cái bức tranh anh ở nhà. Nó đơn giản như vậy thôi. Nó chưa hề bị có những cái giá trị nào khác xen vào để khiến cho mình tự nhận mình là một cái gì đấy nó khác thường, hay là tự nhiên nó thành ra một cái nghề gì đấy mà nó cao hay nó thấp ở đâu, nó không có. Trong gia đình nhà tôi là không có cái việc đấy, không có. Con cái thì không bị giáo dục bởi những cái giá trị như thế, mà đều để bảo làm cái gì là làm cho nó thật nhất, định làm cái gì thì làm cho đến nơi đến chốn. Bây giờ nếu như con học về kiến trúc thì khi con thiết kế một cái chuồng lợn, con cũng phải có cái thái độ hệt như là con thiết kế một cái lâu đài. Tôi cứ nhớ những cái câu ấy. Cho nên mình làm cái gì bây giờ mình cũng không bao giờ quên được những lời dạy. Mình dịch một đoạn văn thôi, hay là mình dịch cả cái cuốn tiểu thuyết kia, cũng vẫn với một cái thái độ như vậy. Mình vẽ một cái bình hoa thôi, hay là mình vẽ một cái chân dung, hay là vẽ bất kỳ một cái gì, thì cũng bằng hết tất cả những cái tâm huyết của mình. Và mình phải có cái tình yêu ghê lắm mình mới vẽ được. Chứ còn bây giờ bảo vẽ để mà ra ngoài kia bán được nhiều tiền, tự nhiên là không vẽ được nữa. Đấy, tự nhiên là không làm được nữa. Mà làm chỉ là vì thôi thúc là phải có cái tình cảm thực sự. Dịch cũng thế thôi, nếu mình không yêu cuốn sách đấy làm sao mình dịch được. Không yêu những cái lời văn như thế, không yêu những cái tư tưởng như thế, làm sao mà mình bảo mình nói lại được, nó xấu hổ. Thế cho nên tôi nghĩ rằng nó đơn giản lắm, tất cả mọi chuyện nó đơn giản. Vậy dưới cái vai trò như kiểu là một họa sĩ, một nhà văn hay là một người dịch giả, thì bác có cái yếu tố nào mà bác luôn đề cao trong tất cả những cái vai trò đấy không? Cái đề cao nhất là lúc nào tôi cũng cứ làm đúng với cái ý nguyện của mình đâu. Tôi không vì một cái cớ gì khác để mà làm sai cái ý của mình muốn làm. Thế đừng đánh mất bản thân. Là tôi nghĩ rằng cái điều đó là cái điều khiến cho mình lúc nào cũng cảm thấy hòa bình với chính mình. Đấy. Mình không bị những cái khổ sở vì mình đã không đúng là mình. Thì cái đấy là cái khó nhất. Khó đối với những cái người mà chưa quen thôi, chứ còn nếu mà đã thực sự nghĩ như thế thì nó dễ lắm. Lúc nào mình chỉ có lựa chọn, đúng không? Tôi nghĩ rằng trong bất kỳ một cái tình huống nào mình vẫn có lựa chọn. Chứ còn bảo là lúc không thể làm được, không làm thế thì chết à, đúng không? Thực ra là nếu như anh để mà anh không kiếm được 1 triệu bạc, nhưng mà anh vẫn kiếm được 10 đồng để qua ngày đấy, và nó lại đúng với mình, thì anh chọn cái 10 đồng đi. Nhưng mà trong bụng anh vẫn nghĩ rằng cái 1 triệu nó to thế kia cơ mà, đúng không? Thì anh chọn cái kia chứ. Anh bảo không có lựa chọn nào khác đâu. Lúc nào mình có lựa chọn. Tôi nghĩ thế. Lúc mà bác sang Mỹ, khi mà va chạm với một cái nền văn hóa khác, cháu nghĩ là đúng là gia đình, cái môi trường gia đình là lúc mà mọi thứ an toàn nhất, mọi thứ yên ấm nhất. Nhưng mà khi bắt đầu mà ra ở một cái môi trường khác, một cái văn hóa khác ấy, thì cái mà bác vừa nói, cái mà tìm thấy mình ấy, cháu nghĩ nó vất vả hơn, đúng không ạ? Có lúc đấy có vất vả với bác không ạ? Thực ra cái đấy đi sang bên kia lại không vất vả. Bởi vì bên kia người ta chẳng xét mình có đoàn viên hay không, đúng không? Đảm chưa để mà vào làm một cái việc gì đấy, đúng không? Hay là trong khu phố người ta có báo cáo gì xấu về mình hay không, chả ai biết mình là ai. Người ta chỉ biết mình qua cái nghề của mình, qua cái việc mình làm. Thì cái tự do nó khác. Thế chứ những cái lựa chọn của mình là những cái việc mà mình làm được tốt thì mình mới làm, đúng không? Với lại khi mà tôi đưa gia đình tôi đi sang Mỹ hay là đi đâu đấy, thì bọn này đi vẫn với một cái ý thức là, với một cái ý định là đi cho biết, chứ đi để học hỏi. Tại nếu không thì
Từ xưa đến giờ mình chỉ biết qua sách vở, biết qua tất cả các thứ, mình chưa biết cái thật nó như thế nào. Thế cho nên mà mình sẽ có rất nhiều những cái ngộ nhận về họ nếu như mình không sống với họ. Nên tôi cố tình tôi đưa cả nhà đi, nhất là cho mấy 2 đứa con nó đi, chỉ cốt là để có cái trải nghiệm ở bên đấy, để mà xem là mình là ai và cuối cùng thì mình nên như thế nào, chứ không phải là đi tìm một cái gì giàu có hơn hay là danh giá hơn đâu. Mình không có cái ý thức đấy, và mình chỉ tò mò là một cái xứ sở như vậy nó phải lao động giỏi lắm, cái ý thức sống của nó phải hay lắm, nó có thể trong vòng một rất ngắn như thế nó xây dựng được một cái xã hội như vậy, đúng không? Để mình sang xem bên đấy, xem là mình sống với nó như thế nào, liệu mình có sống được không, hay nó ra làm sao. Tức là hoàn toàn là vì tò mò. Tò mò thôi. Và cuối cùng ấy, đến khi mà thấy rằng thế là được rồi, biết rồi, ở đâu nó cũng như vậy cả, mà về đây thì mình có cảm giác nó vẫn là nhà mình, thì tôi đi về thôi. Thì nó chả có cái gì là khó khăn cả. Đấy, cháu thấy cái chuyến đi vì tò mò thì nó đã, dù nó được hay không được thì nó cũng đã luôn luôn ổn. Nhưng mà rất là nhiều các bạn trẻ, ví dụ như là khi mà các bạn ấy ra nước ngoài chẳng hạn, ở Vietcetera của bọn cháu có rất là nhiều bạn đi du học, hoặc là cấp 3 đã đi học ở nước ngoài, thì đấy nó hơi bị động, nó hơi, thì cháu không biết là có cái cách nào để người ta vượt qua cái sự khó khăn đấy không ạ? Chịu chết mỗi người một hoàn cảnh. Tại vì nếu như anh đi với một ý thức là bên kia nó hơn hẳn mình sang mà mình phải có cái cuộc đời bên đấy, nó mới gọi là đúng sự là hạnh phúc. Mà nếu như họ cảm thấy là hạnh phúc thì họ chọn thôi. Mỗi người có một cái lựa chọn, ai cũng có lựa chọn mà. Dạ. Thế còn ví dụ như có những người như mình ấy thì là mình lại thấy sau khi mình đầy đủ hết cả những cái đấy rồi, mình không thấy nó hạnh phúc, mình không cảm thấy nó yên. Mình thỉnh thoảng vẫn nằm mê thấy bố thấy mẹ, nằm mê thấy lạc đường, nằm mê thấy những cái cầu thang đi lên mà tự nhiên nó đứt đoạn, xuống không được, leo nữa cũng không. Tất cả những cái đấy nó làm cho mình nghĩ rằng mình phải có một cái lựa chọn cho nó đúng, chứ không thế này tức là mình đang lạc đấy. Thế những cái đấy cuối cùng thì tôi nghĩ rằng nếu như mà sống mà để ý đến bản thân và có những cái luôn luôn tự vấn mình thì bao giờ cũng có những cái lựa chọn nó đúng với mình. Chứ còn hay quên, chính là quên bản thân và chạy theo những cái, lấy những cái giá trị của người khác làm cái mô hình cho mình thì nó dễ lạc. Khoảng thời gian bác ở bên đấy cháu có xem một vài cái bức tranh bác vẽ suốt cái thời gian bác ở bên Mỹ. Thì hồi đấy là bác vẽ một cách tự nhiên hay là bác vẽ để thể hiện một cái nỗi nhớ cảm xúc gì đấy? Không, bác thấy nó đẹp quá, bác thấy nó hay, và bác thấy cuộc sống nó phong phú như thế, phong cảnh nó đẹp như thế, cây cối mà mình cảm thấy nó rất thân thương với mình cơ, chứ không phải không. Thế mình ở đâu mình cũng có những người bạn nữa, kể cả những người bạn địa phương, nó cũng trở thành những cái người bạn rất là đúng nghĩa của mình. Thì tự nhiên mình sống mình cảm thấy nó không vô ích một tí nào. Mình cũng có những cái đóng góp ở trong những cái chỗ cộng đồng mà mình sinh hoạt chung với người ta. Và khi mà mình đi vẽ thì người ta thấy mình đạp xe đi vẽ hàng ngày đấy, người ta quý vô cùng. Người ta bảo không hiểu cái thằng này nó kiếm mát kiểu gì. Thế nhưng mà đấy nó rất là, tôi thấy nó đơn giản lắm mà nó dễ dàng lắm, nó không có cái gì. Chứ còn nếu mà mình định vẽ rồi lại muốn phải bán được cái này thế kia cái gì cơ thì nó mệt mỏi lắm. Nhưng đây là tự nhiên nó cứ thích thôi, cứ thích mà không làm không chịu được ấy thì là mình làm thôi. Thế những bức tranh mà bác vẽ đấy là khoảng bao nhiêu bức suốt thời gian bác ở bên Mỹ? Cũng nhiều đấy, vài trăm bức. Cháu muốn tò mò là có vẻ như tất nhiên là ở tuổi của bác và những cái chuyện bác trải qua thì bác có cái sự điềm tĩnh mà bọn cháu vẫn còn đang phải, đúng không? Cháu cảm giác cháu đã điềm tĩnh hơn hội này rất là nhiều rồi, đúng không? Nhưng mà tất nhiên là vẫn không. Thì cháu không biết là cái điều gì khiến cho mình biết là đủ. Tại vì khi mình còn trẻ và khi mình vẫn còn mọi thứ còn đang rất là mới thì mình thấy là không có gì là đủ cả, tôi vẫn còn có thể nhiều hơn.
thì cháu không biết điều gì sẽ như bác nói là nó là sự lựa chọn, mình hãy lúc nào thì mình tìm thấy cái điều đấy, hay là phải là trong một cái điều kiện đặc biệt là một gia đình được đào tạo như vậy. Cháu cái đấy là cái cháu không. Nó có hai cái lĩnh vực và cái chuyện đủ với thiếu nó khác nhau. Dạ. Ví dụ như bản thân tôi ấy, thì tôi chả bao giờ tôi thấy rằng những cái biết của mình là đủ. Lúc nào mình nghĩ rằng mình luôn luôn phải học, mình luôn luôn vẫn phải tìm hiểu, vẫn phải đọc thêm, vẫn phải tiếp xúc, vẫn phải tự thí điểm, vẫn phải, tức là cái mà mình biết không bao giờ đủ. Chứ còn bây giờ bảo cuộc sống nôm na hàng ngày thì nó đủ từ lâu rồi. Tức là ví dụ như mình ăn cũng đến thế thôi, đúng không? Càng ăn càng mệt chứ không phải là không thế. Cho nên là nó rồi ăn rồi mặc nó không thế. Quần áo nhiều khi tôi mặc những cái này không biết tới hàng mấy chục năm rồi cũng mà tôi thấy nó cũng chả làm sao cả. Thế thì những cái chuyện như thế nó không khiến cho mình lao tâm khổ tứ, hay là mình không thấy rằng mua cái xe rồi phải thay đi thế này thế kia. Bây giờ tôi chỉ đi cái xe đạp, tôi cứ đi mãi cũng được. Để có cái xe máy tộc để đèo nhau đi thì tôi đã có cái xe tốt thì như thế là được rồi. Chứ còn bảo là bây giờ đáng nhẽ là bác phải thay lên đời thì chứ, thì lên đời tôi thấy nó còn vinh vác hơn, mà nó còn xấu hơn cái xe cũ của mình, thì mình không có cái nhu cầu ấy nữa. Dạ. Cháu hiểu không? Thế cho nên là mà bạn bè cũng thế, bạn bè thì cũng đã có những người bạn rất tốt và người ta cũng suy nghĩ như mình, cho nên là cái thế giới nhỏ nhỏ của mình ấy nó rất đầy đủ. Bao giờ cũng có bạn tốt, bao giờ cũng có những người trong nhà yêu quý lẫn nhau, anh em hòa thuận, chả có tranh chấp cái gì. Tôi thấy đấy là quá đầy đủ đối với một cái đời sống bình thường. Ăn uống bây giờ thì với mình bán được chanh như thế thì mình ăn thế cũng là nhiều lắm rồi, chứ còn làm sao mà bảo là thế này thế nọ được, đúng không? Thế mà con cái thì bây giờ đứa nào nó cũng có nghề có nghiệp, nó cũng sống được bằng nghề nghiệp của nó, mình không phải nuôi nữa. Thế thì thôi chứ còn, đúng không? Nhưng đúng là trong cái vế này cái sự không đủ nó giúp cho cái sự đủ ạ. Cái sự không đủ ấy nó rất là trừu tượng, nó rất trừu tượng thì đẹp, đúng không? Nó trừu tượng thì nó đẹp, bởi vì cái càng những cái ý tưởng, hay là những cái biết, hay là những cái câu hỏi, những cái câu trả lời nó càng đi, nó càng mở, nó càng uyên áo, thì mình cảm thấy là cái thế giới nó hiện ra nó có những cái màu sắc khác, nó có những cái âm thanh khác, nó thích hơn nhiều. Chứ còn bây giờ bảo tranh nhau là mẹ rượu vang mày lại uống như là loại này hạng bét là phải thế kia, cứ thế này thế kia, tôi thấy nó chả có nghĩa lý gì cả. Đấy. Nó khổ lắm. Chứ còn bây giờ mà nếu mà đã muốn như thế thì chả bao giờ đủ cả, bởi vì bao giờ cũng có những người ta hơn hẳn mình về cái chuyện như thế. Mà rồi bây giờ xã hội tiêu thụ như bây giờ thì nó cứ bày ra đủ mọi thứ để mà anh phải tiêu, để mà anh phải dùng, chả bao giờ nó hết cả, chả bao giờ hết. Nó tạo ra nhu cầu để cho anh xài, và anh không xài thì anh lạc hậu, thế thôi. Cho nên thà mình cứ lạc hậu đi, mà mình lại có cái thế giới. Thực ra những cái người mà mải mê những cái chuyện kia, tiếp xúc với họ mình thấy nó ngại lắm. Đấy. Chả bao giờ một cái câu nói của họ là mình chả bao giờ mình thấy nó nói đúng thực cái gì trong lòng nó nói đúng là cả. Thế nhưng cái cuộc đời nó khác hẳn đi. Nhưng lúc nào bác cũng biết điều này, hay là lúc nào thì cái mình hiểu, mình không có ý thức là mình biết hay không. Cái đấy nó như tôi nghĩ thì nó gần như là một cái sự nó vô thức thôi. Nhưng mà hình như lúc nào nó cũng có cái ngọn đèn rất bé bé, ngọn đèn dầu thôi, nó bé tí thôi, nhưng mà nó là của mình thổi thì nó mới tắt, chứ không ai thổi được. Thì thôi nó cứ soi đến đâu thì mình biết đến đấy. Nó vẫn là cái đèn của mình. Cháu nhớ trong một cái bài phỏng vấn mà có một cái câu chuyện bác bảo là hồi đấy bảo bên nước ngoài, xong rồi là có một cái card visit, xong rồi mọi người bảo là hay bác in cái danh xưng của bác lên như kiểu là nhà văn họa sĩ hay là gì đấy, xong bác bảo là tôi chỉ in một cái là người sống, the survivor. Thì không biết là mải sống thì mình chả để ý những cái đấy. Nhưng mà cái người sống theo ý của bác là như thế nào? Ý của tôi thì nó khác.
Tức là cái cuộc sống của mình bao giờ mình chả hiểu, mình nói về cái đấy nó rất khó cơ, bởi mình chỉ có thể cảm thấy được thôi. Tại vì tại này là mình may mắn là mình sinh ra thì tự nhiên là mình có những cái say mê mình không bỏ được. Ví dụ như từ bé lớn, lúc từ bé tí thì tôi cũng chỉ thích là giá như sau này mình được, mà tôi rất thích là ví dụ như nhìn ông Victor Hugo chẳng hạn, mình chỉ bảo chả giá thì mình trông giống được ông này thì hay quá, ông sao nó ông viết hay thế nhỉ. Hay là như Rembrandt chẳng hạn, cái thứ mình sướng nữa, mình bảo làm nào về sau cái mắt của mình nó như cái mắt của ông này thì có lẽ thì mình sẽ nhìn thế giới cũng như là ông ấy, nó khoái lắm. Nhưng như nên là cái mơ ước của mình nó buồn cười thế. Thế trong mấy ít lâu nay là cái mắt của mình bắt đầu nó có túi, vợ mình còn trêu mình bảo mắt anh sắp thành mắt Victor Hugo với bảo thế à. Thế thì những cái chuyện như thế nó làm cho cái cuộc đời của mình lúc nào nó có vẻ nó cứ như trẻ con thế thôi. Thế nên là thì tự nhiên những cái người mà người ta cùng với cái tần số của mình thì người ta chơi với mình nó bền. Còn không thì tự nhiên nó cũng đi thôi, mình cũng chẳng phải đuổi người ta đi. Thế nó cũng nhẹ nhàng ấy mà, cũng chẳng có cái gì. Cứ có đủ miếng ăn, không phải đi vay, đúng không? Rồi không phải nợ nần ai. Tôi cho như thế là sướng lắm rồi, như thế là tốt lắm rồi. Mà mình đã qua những cái năm tháng như vậy, qua những cái năm tháng mà lúc mà đẻ đứa con đầu lòng cứ phải đi sang nhà vợ vay cô em vợ hàng 10 đồng để đi mua thức ăn trong ngày. Thì những cái cảnh như thế mà mình đã làm đủ mấy cái chuyện mà mình qua được, thì bây giờ là mình thấy nó quá đầy đủ, không cần gì mà phải lo quá những cái chuyện này nữa. Thì lúc bác vẽ này, lúc bác viết này, về lúc bác dịch ấy, cái bản thể này nó có thay đổi và có sử dụng các công năng khác nhau không? Bác không biết đâu, bác chỉ biết là nó làm những cái lúc ấy là nó quên hết những cái việc khác. Đấy, ngồi một tí đã thấy gọi ăn xuống ăn cơm, nó nhao nhoáng cái nó đã hết ngày. Thế nên là những cái việc như thế nó làm cho cái ngày của mình ấy nó thực sự là nó rất nhanh. Mình không có đủ thời gian để mà làm như thế, cũng không có đủ thời gian để lo những cái việc hay là nghĩ đến những cái việc gì khác mấy nữa. Thì những cái ngày đấy là những ngày mà cảm thấy nó rất hạnh phúc. Đấy. Nhưng lúc dịch văn của người khác với lúc viết văn của mình nó có một cái sự tự do hơn không ạ? Nhất định rồi, nó có tự do hơn chứ, tự do hơn. Cho nên dạo này là mình muốn viết nhiều hơn là vì thế. Vì giờ cũng cảm thấy là cũng có cái điều mà có thể viết nên viết ra được. Thế còn trước đây thì vẫn còn, một là mình không tự tin vì mình cứ hay nói cái gì nó cũng thật đấy. Thì xong rồi thì mình nghĩ rằng nếu mình nói cái gì cũng thật này chắc đếch phải nhà văn. Nhà văn là nó phải hư cấu cơ, đúng không? Nó phải có những cái gì nó phải kinh khủng với các thứ này kia, chứ còn mình những cái chuyện bình thường này mình viết thôi. Thành ra cũng chẳng muốn viết đâu. Nhưng mà bác có nghĩ là ví dụ như một người viết phải có cái độ chín nhất định không? Là như kiểu là ví dụ như một tác giả có thể viết một tác phẩm nổi tiếng do tài năng bộc phát của họ khi họ còn trẻ, nhưng mà để một cái tác phẩm mà nó có độ chín ấy, thì họ phải có đủ trải nghiệm, phải đủ trải đời, rồi đủ cái sự gắn kết với xã hội để mà xây dựng nên những cái nhân vật mà có cái đời sống phong phú. Thế nào là chín, thế nào là đủ nhé, đúng không? Tại vì người trẻ người ta có cần chín đâu, người ta cứ viết đúng những cái xanh của người ta chứ, đúng không? Tôi nghĩ là cái chuyện chín hay là không chín nó không quan trọng bằng cái thật. Anh nghĩ thế nào, anh nghĩ cái gì anh viết đúng với những cái nghĩ. Chứ đừng viết vì cái mục đích gì khác. Đừng viết để thành nhà văn, đừng viết để thành nổi tiếng, đừng viết để bán được sách, đừng viết để mà chửi bới, đừng viết để mà cạnh khóe. Viết là viết cái gì đấy mình nghĩ rằng viết ra để có ích cho đời thì nó sẽ tốt. Chứ còn viết để mà xả cản những cái thù hận của mình, hay là để không dám đi ra đánh bỏ mẹ nó thì lại viết cạnh khóe chửi nó, thì viết làm cái gì, đúng không? Nếu mà cần thích thì xông ra mà đánh nhau với nó đi, đúng không? Đấm cho nó chết thì chứ được gì mà phải dùng đến văn chương. Nghệ thuật tôi không thích làm nghệ thuật để mà cạnh khóe nhau hay là đâm chém nhau bằng nghệ thuật. Nghệ thuật nó là một cái mà trời đất ban cho để mà mình được hưởng những cái đẹp,
hưởng những cái rất là sang trọng, đẹp đẽ, cao quý, đúng không? Những cái tinh túy của trời đất, những cái đẹp mà nó bày ra trước mắt. Mà sao không sống bằng cái đấy, mà lại phải dùng nó để mà hạ nhau, đấy, nó thành cái vũ khí thì tôi không thích. Đấy là quan điểm của tôi thôi. Chứ còn rất nhiều nghệ thuật thì từ xưa giờ vẫn được sử dụng để mà làm vũ khí thì đã đành rồi. Cái đấy là xã hội thì không tránh được. Nhưng mà đấy là lựa chọn của mình. Anh có thể rất nổi tiếng là nếu như anh sử dụng cái công cụ đấy để mà anh có thể có một cái chỗ đứng ở trong cái hệ thống xã hội. Nhưng mà nếu những cái người như tôi không muốn đứng vào đấy thì nó lại khác. Bác dịch rất là nhiều những cái tác phẩm mà gọi là để đời ạ. Liệu có những cái tác phẩm đấy đúng không ạ? Tức là trong kho tàng văn chương tất nhiên là còn rất là nhiều, nhưng mà cũng là những cái cuốn rất là oách rồi ạ. Thì có cái đặc điểm chung gì nếu bác quan sát được giữa họ hay không ạ? Những cái tác phẩm đặc điểm gì? Đặc điểm chung giữa những cái tác phẩm bác đã dịch, nó có một cái, tại vì bác nói rằng là nó là sự lựa chọn và bác sẽ thích cái văn chương của nó thật, hay là đúng không ạ? Cháu cũng cảm giác như là văn chính là người. Thì không biết là những cái tác phẩm mà bác đã dịch và nó đều là những cái cuốn rất là oách, thì có cái đặc điểm chung gì giữa chúng không ạ? Đặc điểm chung của những cái đấy, tại sao những cái đấy nó làm cho mình thích và mình muốn dịch, đúng không? Tôi nghĩ rằng chắc là nói một cách rất giản dị thì chắc là cái giọng điệu của những tác giả đấy nó hợp với mình. Thì mình nghĩ là từ cái giọng điệu đấy mình cảm thấy rằng mình cũng có những cái tần số đấy. Thế chứ còn người ta có thể nói nhiều chuyện rất khác nhau, nhưng mà cái cách nói của người ta và cái cách đặt vấn đề của người ta nó vẫn cứ gần gần với mình. Đấy, chứ nó không nó tôi nghĩ rằng chắc cái đấy nó là cái cơ bản. Đời thì nó muôn vàn câu chuyện khác nhau, đúng không? Nhưng mà cái cách đặt vấn đề của người ta với đời và cái cách mà người ta dựng nó thành những câu chuyện là nó có vẻ hợp với mình, tần số với mình. Thì tôi cho rằng đấy là những cái nó làm cho mình thích và mình muốn kể lại câu chuyện của người ta bằng tiếng mẹ đẻ của mình. Tôi nghĩ rằng đấy là cái chỗ mà tôi với các tác giả đấy gặp nhau. Chứ tôi cũng chẳng có kiến thức gì, cũng chẳng có lý luận gì để mà phân tích về cái chuyện lý thuyết về văn chương hay là thế này thế nọ. Cái đấy đối với tôi nó cũng bề ngoài lắm. Nó giống như cái việc là cháu rất là muốn phỏng vấn bác, vì cháu, và tất nhiên là cái phỏng vấn đấy nó cũng mơ hồ với cháu là cháu muốn được phỏng vấn bác. Đấy thì cũng kể với Thư. Thế nhưng mà sau đấy cháu mới phát hiện ra tất cả những cái cuốn bác đã dịch ấy là những cuốn cháu đã đọc. Tất nhiên là cháu cũng đọc sách này sách kia, nhưng mà cháu đọc ở những thời kỳ rất khác nhau, và cháu đọc các tác giả khác nhau. Kể cái cuốn Utopia cũng thế, là tức là bằng cách nào đấy là trong một loạt các sách thì mình lại chọn cái cuốn đấy để mình đọc. Đấy thì hôm nay cháu bất ngờ nhất là đến cái người cháu thấy ôi bác dịch toàn những cuốn cháu biết, tại vì có rất nhiều cuốn cháu không biết, và cháu cũng đọc sách theo thích thì đọc, chứ không phải là vì cái cuốn đấy nó rất là oách và mọi người đọc thì mình đọc. Đấy thì cái đấy là cái cháu thành ra cháu tò mò. Thế nhưng mà cuốn sách riêng của bác có nghĩ là bác có phải tiếp người sẽ viết một cuốn sách để đời hay không? Thì cái gì chả để đời, việc gì mà phải to tát cái gì nữa. Mình biến rồi thì cái đấy nó ở lại. Mà nếu nó ở lại dưới cái dạng một quyển sách hay là một bức tranh, thế là được rồi. Thế còn sách thì cần gì và cứ phải đổ sộ hàng mấy tập mấy tức mới là để đời. Tôi nghĩ là nếu như mình đã nói đến chữ nghĩa, chỉ cần một câu thôi cũng đã được, chứ cũng không cần phải nhiều. Thế cho nên là mình làm như thế là cũng đã hơi lắm lời rồi, đúng không? Thế còn thì thật ra là cuối cùng mình nghĩ thế này thì mình nghĩ được một câu của người ta đã là quý rồi. Đấy. Mình chả có khả năng nào mà nghĩ hết được một cuốn sách đâu, đúng không? Nhớ làm sao được. Nhưng mà trong cái cuốn sách đấy tự nhiên nó đọng lại cho mình, nhiều khi nó chỉ là một lời dặn dò, nó chỉ còn là một câu thôi. Đấy. Thế cho nên là ngày xưa các cụ cái kiểu như là văn hóa bên phương Đông này, mà có một ông gác cổng thành, ông ấy bảo ông lão tử là thôi ông như thế bây giờ ông nên viết sách, thì lão tử mới viết. Mà viết thì cũng rất ngắn gọn thế thôi, từng câu. Thì tôi nghĩ rằng cái đấy cũng là một cái nhắc nhở mình đừng có lắm lời quá, đúng không? Bây giờ nó cũng chẳng ra làm sao. Nhưng bác đã làm hết những việc bác thích và muốn làm chưa ạ? Chưa.
Tại vì bác thực ra là bác không phải là làm cho bác, mà bác vẫn nợ mẹ bác một cuốn sách thực tế. Và thực ra là đấy là cái cuốn sách bác định viết đầu tiên đấy, về mẹ bác đấy. Thế rồi thì cha hiểu thế nào, cụ cứ mình nằm mê thế cụ lại bảo dặn là thôi con cứ làm cho bố đi. Thế xong vừa rồi là bảo thôi mày làm cho con đi, cho chính con còn đang sống đây, mẹ cứ để sau. Thế là mình vẫn chưa làm được cho bà. Thế còn thực ra là tôi nợ mẹ tôi nhiều nhất đấy. Tôi phải làm để cho cuộc sống của mẹ tôi nó đấy, ít nhất nó cũng còn đọng lại ở trong cái cuốn sách của mình viết. Thế thôi, mà cuốn sách ấy nhiều khi chẳng cần ai đọc đâu. Thế nhưng mà tôi muốn đọc, ít nhất là con cháu tôi nó biết là tôi có một người mẹ như thế. Bác có nghĩ cái việc mà bác viết một cuốn sách cho mẹ hay là để lại một cái gì đấy cho cuộc đời là chức năng lớn nhất của văn chương không? Bác chả biết thôi. Những cái câu hỏi đấy đối với bác nó có vẻ nó to tát quá. Bác cũng không biết trả lời thế nào. Nhưng bác có cần phải lấy đà để viết không ạ? Tức là cháu nghĩ là cái cuốn sách về mẹ bác, bác đã nghĩ và hình dung về nó trong đầu chưa? Và bác đang đợi gì để viết ạ? Bác cũng phải có đến 5-6 version rồi. Thế nhưng mà nó vẫn không ra. Bác vẫn nghĩ là nó chưa phải, nó chưa đúng. Tại vì nếu như bảo là để mà viết, để ra xã hội cho công chúng, để giới thiệu một nữ họa sĩ, nó khác. Còn đây là bác vẫn muốn viết rồi. Đây là mẹ tôi, nó viết cho mình và viết cho con cháu, gia đình nhà mình là chính. Nó lại khác. Còn cái đấy có chia sẻ được ra xã hội hay không quan trọng. Không quan trọng. Đấy. Tôi muốn trả nợ mẹ tôi một cái cách nó rất là riêng tư như thế. Nhường cho Thư câu hỏi, cháu hay hỏi một câu. Cháu hay hỏi một cái câu mà khách mời nào cháu cũng hỏi. Đấy, nhưng mà cháu để Thư hỏi xem Thư có thuộc câu hỏi đấy không nào. Câu hỏi đấy là ví dụ nếu một ngày mà bị lạc trên hoang đảo mà không biết ngày trở về thì chỉ được mang một cuốn sách thì bác sẽ mang cuốn sách nào? Câu cliché quá nhỉ. Bác phải mang cái quyển sổ ghi chép của bác thôi. Sổ ghi chép hay là sách đây là ghi chép? Không, quyển sổ viết tay. Bác có sách ghi chép rồi, bây giờ bác mang quyển sổ chép. Quyển sách kia nó ra sách rồi, còn đây là quyển sổ của mình thôi. Cái lúc ấy còn đọc sách của ai làm gì, ghi của mình đi chứ. Có mỗi một ngày mà có mỗi mình trên hoang đảo thì cái chỉ có mình là đọc là thích nhất rồi, mà mình phải để lại cái gì. Cháu sẽ hỏi tiếp câu đấy là sau khi bác ghi chép xong thì ai, theo bác hình dung ai sẽ nhặt được quyển sổ đấy? Ai sẽ nhặt được à? Hy vọng nó có một đứa bé con, nó đi chơi với mẹ nó hay với bố nó ở trên một cái thuyền này. Rồi nó bảo có cái chai gì kia đấy. Bác lại phải nhét vào chai cơ? Thì không có làm đâu. Nhét vào chai chứ, cho nó trôi nổi. Đúng không? Thì may ra có thằng bé con ấy. Mà con bé con cũng được, nhưng mà trẻ con thì thích hơn. Tại sao trẻ con lại thích hơn ạ? Vì trẻ con nó giống mình, nó dễ gần mình hơn, đúng không? Nó chưa nhiều thông tin, nó chưa phải xử lý thông tin, nó chưa. Nhưng mà nó lại phải đi với bố mẹ nó cơ. Thì thế. Mà nó có tình yêu của bố mẹ nó thì nó mới ra nó. Thực ra cháu có nhiều chuyện để hỏi, nhưng mà cháu nghĩ là cho cái buổi podcast ngày hôm nay, bác thấy bọn cháu còn hỏi thiếu gì không? Nhiều quá còn gì. Nhưng mà phải nói thật là lần đầu tiên mà tôi được có một cái câu chuyện nói chuyện nó vui vẻ thoải mái này đấy. Là phải nói là rất không phục hai bạn trẻ này. Mình có cảm giác là mình không đến nỗi phải ngồi với tivi nữa. Thế giỏi đấy, các cậu giỏi lắm. Cháu cảm ơn. Đấy thôi, nói chung là mình cũng nên biết đủ. Mình biết đủ để mình
biết là có nhiều thứ mình sẽ phải tìm hiểu thêm. Cái điều mà qua cái chương trình này cháu cũng hay nói là khán giả của cháu các bạn sẽ trẻ hơn. Bác là người lớn tuổi nhất đã lên chương trình. Thế à? Đấy. Nhưng cháu nghĩ là như bác nói ấy, là cũng như một đứa trẻ, bác dần rất là gần với người trẻ, thì cháu cũng nghĩ là chữ nghĩa nó không có tuổi, nó và ai cũng, và cái bài học mà cháu thấy khi bác nhắc ấy thì chính là cái điều mà tuổi của cháu này, tuổi của Thư này, tuổi các bạn đọc của Vietcetera đều tìm hiểu, đấy là tìm cái bản thân mình. Đúng. Tìm ra là mình, là mình lựa chọn của mình tự chọn. Chỉ có mỗi cái khác biệt nên nhớ là thế này, không bao giờ mình tìm thấy mình ở mình đâu. Mình tìm thấy mình ở thế giới xung quanh mình, ở người xung quanh mình. Không ai sống một mình, không ai tự nhiên bảo đi tìm mình rồi chỉ biết có mình. Nếu mà đi tìm cái tôi là mất, đi tìm cuộc sống ở ngoài kia kìa thì sẽ tìm thấy mình. Cháu cảm ơn bác rất là nhiều. Hy vọng đây là một cái podcast mà khiến các bạn hơi nhìn ra ngoài bản thân chút xíu. Cảm ơn bác Trịnh Lữ rất nhiều. Quên, cháu vẫn có một câu hỏi. Đấy là tại sao bác lấy tên là Trịnh Lữ? Tại vì là bác cái dạo ấy là bác thấy mình đi lang thang quá, mà nó ứng với cái quẻ lữ ở trong kinh dịch ấy. Đấy, cho nên là tôi lấy cái chữ đây để may ra để lúc nào cũng nhớ là mình đang là lữ khách thôi, chưa phải là nhà mình. Thế rồi nó về nhà rồi, đến lắm lúc cũng nghĩ mình cũng vẫn là lữ khách, nhất là cái giai đoạn đầu. Đấy. Và cho đến bây giờ thì cái thế giới mà mình đang linh tinh ở trong ấy, đi linh tinh ở trong đấy, cứ mỗi ngày nó một khác, thì thôi cứ giữ cái chữ. Ok, cháu hết rồi. Cháu cảm ơn bác. Cảm ơn hai bạn trẻ nhiều, giỏi quá đấy, nói chuyện giỏi lắm. Có phải không nhỉ các cậu?